Xin chào thân ái và quyết thắng, chào mừng các bạn đã trở lại với channel của mình là Quân Torico đây. Và rất vui khi gặp lại các bạn trong video hướng dẫn Rod City. Và xin chúc tất cả mọi người có một ngày thật là tốt lành và tràn đầy niềm vui trong cuộc sống. Xin chân thành cảm ơn. Và trong video ngày hôm nay mình sẽ làm một video đó là hướng dẫn cách cho rồng đánh 2 lần và ngược lại. Ngược lại có nghĩa là chúng ta biết được khi nào rồng của đối thủ có thể là đánh chúng ta 2 lần, nên chúng ta sẽ gọi là chọn lựa cho hợp lý hoặc là có được một cái tinh thần để mà chuẩn bị, phải không các bạn? Rồi, và video này mình nghĩ rất là bổ ích đến cho mọi người, nên mong tất cả các bạn có thể là nhiệt tình nhấn like nè, và có thể là đăng ký kênh để ủng hộ, tạo động lực cho mình làm nhiều video mới tiếp theo nha các bạn. Và một lời cảm ơn chân thành nữa là dành cho chú Đặng Anh Quang. Chú ấy lại donate cho mình với lời nhắn đó là hy vọng ra spy thứ tư và spy M cho chú lên TV. Ok, cảm ơn chú luôn. Nếu như được thì cháu sẽ cố gắng sắp xếp. Rồi, bây giờ thì quay trở lại với nội dung của video. Nói chung về việc mà rồng chúng ta được đánh 2 lần thì nó sẽ liên quan tới speed các bạn á. Có vẻ như các bạn đã biết rồi, vì cái speed này là chúng ta đã cập nhật khá là lâu. Nhưng mà có lẽ có nhiều điều mà các bạn chưa rõ về cái speed này các bạn á. Và nhân vật chính của chúng ta trong video lần này đó chính là giáo sư tiến sĩ Chúa Hề nha các bạn. Nó phải thế chứ lị. Ok, và vì chú rồng Chúa Hề sẽ là nhân vật chính trong video, tại vì chúng ta đang có đánh rank arena liên quan đến chú rồng Chúa Hề, nên chúng ta sẽ xem thử là speed của chú rồng Chúa Hề như thế nào nha các bạn. Các bạn có thể là xem được speed của một chú rồng ở thông số status như các bạn. Ok, ở đây thì chúng ta sẽ có điểm speed là 960, nói chung đã full rồi. Hiện tại thì chưa có gọi là ra một cái loại bơ nào để mà tăng cường cho điểm speed này, nên chú rồng nào mà mặc định bẩm sinh có điểm speed cao thì chúng ta có ưu thế, vậy thôi các bạn ạ. Đấy, và chú rồng Chúa Hề mang số điểm speed là 960. Số điểm này thì so với lại những rồng Legend và những chú rồng cấp M thì đánh giá là không được cao cho lắm các bạn ạ. Giả sử như mình tìm một chú rồng nào đó khác đi, đây các bạn á, dòng Vampire. Đấy, thì điểm speed chúng ta bình thường nó cũng phải nằm ở mức là 980 mấy các bạn ạ. Đó là điểm speed mà chúng ta cạnh tranh nhau, kiểu như là chú rồng nào speed cao thì chú rồng đó được đi trước, tốc độ nhanh thì được đánh trước, phải không các bạn? Và chú rồng mà có speed cao nhất trong tựa game Rod City thời điểm hiện tại đó chính là chú rồng tia chớp vàng các bạn ạ, với điểm speed là 1022. Rồi, bây giờ chúng ta đã biết được điểm speed của những chú rồng thì nói chung nếu như các bạn có thể chúng ta hãy tối ưu cái điểm này lên, càng cao càng tốt. Thì nói chung là chúng ta cứ lên tu vi tăng tiến level đỉnh phong là nó lên hết mức tối đa đấy các bạn á. Và điểm speed cao thì được đánh trước, nhưng mà liên quan gì tới việc là được đánh 2 lượt? Thì nó sẽ liên quan ở việc là chúng ta biết được lượt chủ động và lượt bị động nha các bạn. Thông minh lắm. Vậy thì chúng ta hiểu đơn giản là có chú rồng có speed cao thì cũng có chú rồng có speed thấp, và đa phần là những chú rồng kiểu như là Hellric nha các bạn. Thì đa phần speed của những chú rồng bên đây sẽ nằm ở mức là 800 mấy thôi, để mà chúng ta bù đắp lại việc mà mình có một cái lượng cát là cao các bạn ạ. Cát 11 có lượng máu nhiều, đam to thì chúng ta phải gọi là giảm tốc độ lại thôi các bạn á, để mà cho những chú rồng khác đánh trước. Đấy, chứ vậy nên chúng ta sẽ gọi là có lượt đánh trước và lượt đánh sau, speed thấp và speed cao. Và tận dụng điều này như thế nào, và trong trường hợp nào chúng ta được đánh 2 lần và đối thủ được đánh 2 lần, thì bây giờ chúng ta hãy cùng nhau vào thực chiến nha các bạn. Ok, thì sau khi mình vào nói chung là cũng phải có gọi là giáo sư tiến sĩ Chúa Hề. Ở đây sẽ là nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Và như bạn đã thấy ở đây, ở ngoài cái giao diện này thì chúng ta không có xem được speed của chú rồng, mà thực ra là kiểu mấy chú rồng chúng ta cũng phải nhớ sương sương là speed thấp hay speed cao rồi các bạn á. Nhưng có một cách đó là kiểu giống như là chú rồng nào mà chúng ta chưa có gọi là phát triển toàn diện về mặt là có full sao, có level, thì mặc định speed của những chú rồng đó sẽ thấp hơn so với lại những chú rồng mà kiểu mà chúng ta có sao rồi có level, sẽ có lợi thế cao hơn về speed. Thì chúng ta có thể là ước chừng với điều này. Đấy, mình giả sử là chú rồng Chúa Hề bên mình level 70 5 sao, còn chú rồng bên kia level 52 cũng là 5 sao, thì tất nhiên là chú rồng Chúa Hề mình phải speed cao hơn rồi các bạn. Đấy, Nói thế thì chịu rồi chứ biết sao giờ.
vì chúng ta gọi là phát triển toàn diện hơn bên kia. Còn giả sử như là chú rồng kiếm thợ săn với là chú rồng birthday, chú rồng bên kia là 45 một sao mà chúng ta level 40 chưa sao nào, thì khả năng cao là chú rồng bên kia phải cao speed hơn mình rồi các bạn. Cũng phải xem về mặt rank nữa nha các bạn. Đấy, thì ở đây là chúng ta chỉ ước lượng như vậy thôi. Vậy thì bây giờ nếu như mình bắt đầu vào đánh thì tất nhiên lượt đầu tiên phải là lượt thuộc về mình. Tại vì sao các bạn? Tại vì chúng ta speed cao hơn thì chúng ta được đánh trước. Đơn giản như vậy, mọi thứ rất là bình thường. Cho đến khi chúng ta nhận ra một điều các bạn ạ. Đó là lượt này chính là lượt chủ động. Có nghĩa là chúng ta được đánh trước thì chúng ta có lượt chủ động. Nhưng khi mà chúng ta dùng cái lượt chủ động này cho một chú rồng có speed thấp hơn chú rồng bên kia, thì chú rồng bên kia từ lượt gọi là bị động đấy các bạn sẽ lấy lại làm lượt chủ động, thành ra chú rồng bên kia sẽ đánh 2 lần. Mình giả sử như bây giờ thay vì mình cho chú rồng chúa hề speed cao hơn chú rồng bên kia đánh đi, thì bình thường bây giờ mình sẽ cho một chú rồng có speed thấp hơn chú rồng chúa hề bên kia, chính là chú rồng kiếm thợ săn, và cho chú rồng này đánh thì chú rồng này gọi là speed thấp hơn mà đòi đánh lượt chủ động, nên thành ra sẽ bị chú rồng bên kia lật kèo các bạn nha. Đây các bạn hãy xem cho kỹ nha. Ok, chúng ta sử dụng kiếm thợ săn để mà đánh trong lượt chủ động thì chú rồng chúa hề đang trong lượt bị động. Đấy, chúng ta đánh vào chú rồng bên kia. Và một lần nữa chúng ta xem lại speed của hai chú rồng và thấy được chú rồng chúa hề bên đây là chúng ta cao speed hơn, nên sẽ lấy lại từ lượt gọi là bị động đấy các bạn sang lượt chủ động, thành ra là chú rồng bên kia được đánh 2 lần. Đấy, nó chỉ đơn giản là khi mà mình cho một chú rồng vào trong sân để đánh thì chúng ta sẽ xem thử là speed của hai chú rồng nào cao thì được đánh trước. Và khi mà đánh xong rồi thì một lần nữa chúng ta, khi mà chú rồng bên kia phản công lại nha các bạn, phải là phản công lại để mà lấy lại cái lượt mà bị đánh đấy, thì sẽ xem speed của hai chú rồng lần này ai cao hơn thì sẽ gọi là người đánh trước. Đấy, cho nên các bạn thấy là chúng ta bị đánh 2 lần như vậy, tại vì các bạn cho chú rồng mà có lượt speed thấp của các bạn đánh vào chú rồng bên kia ở trong cái lượt mà chúng ta gọi là lượt chủ động đấy các bạn. Đấy, thành ra là sau khi bị chú rồng kia đánh lại một phát thì bắt đầu là xem speed của hai chú rồng cao hơn thì sẽ cho rồng đánh trước, thành ra bên kia cao hơn nên bên kia được đánh trước là thêm một lần nữa là đánh 2 lần. Đấy, nó chỉ đơn giản là như vậy thôi các bạn nhé. Còn giả sử như bây giờ hiện tại nha các bạn, thì chúng ta gọi là đã kiểu như là chúng ta đã phản công lại so với cái lượt bên kia, thì bây giờ là đến lượt mình đánh nha các bạn, và mình sẽ đánh lại cái lượt mình phản công lại. Đấy, phản công lại này, đó. Và bây giờ khi mà mình phản công lại rồi thì bắt đầu là xem speed của hai chú rồng nào cao hơn thì mình cao hơn nên mình được đánh thêm một lần nữa. Đó là lý do tại sao mình được đánh 2 lần, tại vì mình phản công lại bên kia, và cái lần thứ hai thì xem speed của mình ở bên kia ai cao hơn thì được đánh trước, nên mình cao hơn là mình được đánh trước. Được. Hào án. Hào án. Có nghĩa là mình đã chuyển từ lượt bị động sang lượt chủ động. Rồi, ví dụ như tên này là mình đánh nha, tên này là mình đánh thì mình đánh chú rồng bên kia. Đó, và chú rồng bên kia sẽ phản công lại mình, phản công lại. Mày không thoát được đâu con trai, tôi bi không tình yêu. Và bây giờ thì chúng ta sẽ xét xem là ở bên kia và bên mình thì bên nào có lượt speed cao hơn. Thì bên mình cao hơn nên là lượt tiếp theo đến lượt bên mình các bạn. Đấy, nó chỉ đơn giản là khi chúng ta có được một cái lượt chủ động thì mình đánh đối thủ một phát, đối thủ đánh lại mình, rồi bắt đầu reset lại xem là speed của ai cao hơn thì người đó sẽ có được cái lượt chủ động tiếp theo. Thì mình vẫn cao hơn, mình không có gì thay đổi gì thì mình vẫn có lượt tiếp theo. Còn nếu như mình là một chú rồng mà thấp speed hơn chú rồng bên kia thì khi mà chú rồng kia đánh lại mình xong thì bắt đầu là xem thử là ai cao hơn, bên kia cao hơn thì bên kia được đánh tiếp. Đó, nó chỉ đơn giản là như vậy thôi các bạn nhé. Ok, và mình sẽ gọi là đánh chú rồng bên kia theo cái gọi lượt chủ động của mình nha. Đó, rồi bên kia sẽ phản công lại mình. Đây này, một cái lượt phản công lại, rồi bắt đầu xem là speed ai cao hơn thì được đánh tiếp. Đó, và mình cao hơn thì mình được đánh tiếp. Và trong cái trường hợp mà các bạn, đây ví dụ mình giả sử cho chú rồng này ra đi. Đấy, thì đây là cái lượt chủ động nha các bạn, chủ động. Có nghĩa là chúng ta đang có lượt đánh trước. Đấy, và khi mà mình đánh chú rồng bên kia thì bắt đầu là xem speed của ai cao hơn và người đó sẽ được đánh tiếp. Đấy, bây giờ mình giả sử mình đánh nè, đánh một lượt bên kia phản công lại. Đấy, phản công lại rồi xem speed bên kia cao hơn, đánh thêm một lần nữa. Đó,
Và bây giờ là mình đang ở trong lượt bị động và mình phản công lại. Đấy, phản công lại. Rồi xem speed ai cao hơn. Đó, mình cao hơn, mình được đánh tiếp. Đó là đơn giản giải thích tại sao gọi là chú rồng ta lại đánh 2 lần. Tại sao chú rồng đối thủ lại đánh 2 lần. Thì nó liên quan tới speed ở việc là từ bị động chuyển sang là chủ động nha các bạn. Rồi, bây giờ thì mình sẽ gọi là đánh chú rồng bên kia thôi. Vì mình đang gọi là trong cái tên của mình, phải không các bạn? Đấy, và bên kia thì gọi là phản công lại mình nè. Đấy, và mình đánh lại. Nếu như hai chú rồng vẫn không có sự thay đổi thì chúng ta vẫn đánh bình thường. Chú rồng bên kia thì không có lý gì chú rồng bên kia lại đánh mình 2 phát, phải không các bạn? Trừ một trường hợp, đó là hai chú rồng có chung một lượng speed. Ví dụ như là chú hề cũng là 960 mà bên kia cũng là chú hề 960, thì khi mình đánh xong thì có khả năng là hai speed chúng ta bằng nhau thì sẽ random. Có thể random là bên kia đánh trước hoặc là bên mình đánh trước. Thì lúc đấy là khả năng chúng ta được đánh 2 lần, hoặc là đối thủ sẽ được đánh 2 lần khi mà đối thủ đang gọi là tên bị động. Còn khi mà mình bị động thì có khả năng mình sẽ đánh 2 lần khi mình lấy lại cái tên chủ động của mình. Đó. Ok, thì mình hy vọng là mình giải thích các bạn sẽ gọi là có được một cái gì đó nó dễ hiểu. Nice. Bây giờ chúng ta sẽ sang một trường khác. Và đây là cách để cho chú rồng đánh 2 lần. Các bạn nhìn thấy bên đây chú rồng 2 Video Vampire có 2 sao level 45, khả năng sẽ cao speed hơn chú rồng kiếm thợ săn. Vì cho dù chú rồng này là Legend nhưng mà chúng ta mới level 40 với lại là chưa có sao nào, thì thành ra là bên kia khả năng cao là sẽ cao speed hơn mình, nên bên kia sẽ được đánh trước. Nên mình muốn cho rồng của mình đánh 2 lượt thì mình hãy cho chú rồng nào đó trong đội hình có điểm speed thấp nhất đi ra ở cái vị trí đầu tiên để mà chú rồng đó bị chú rồng bên kia đánh trước. Thì khi đấy cái lượt tiếp theo mà mình rơi vào chú rồng có speed cao hơn chú rồng đầu tiên ở bên kia thì mình sẽ được đánh 2 lần thôi các bạn. Đấy, giả sử như bây giờ thì xem là chú rồng bên kia speed có thấp hơn mình không nha. Cao hơn chứ, đó, cao hơn nè. Đấy, được đánh trước, phải không các bạn? Và bây giờ sẽ đến cái lượt mà mình phản công lại. Đó. Ok, phản công lại là phải phản công rồi. Phản công lại một phát nè. Đó, rồi xem speed ai cao hơn thì đánh trước. Đó, mình cao hơn nên mình được đánh trước, là mình được đánh thêm một phát nữa. Đó là mình đánh 2 lần rồi các bạn. Đấy, nó chỉ gọi là đơn giản như vậy thôi. Nó liên quan tới vấn đề là speed nha các bạn. Các bạn chỉ bị rối trong cái trường hợp hai chú rồng speed ngang nhau thì nó không biết canh là chú rồng nào là kiểu là cao speed hơn hết, nên nó sẽ random. Nên có lúc là mình cao hơn mà có lúc là bên kia cao hơn, là buộc mình phải nhớ được cái tên chủ động là tên thuộc về ai. Thì bây giờ tên chủ động đã thuộc về mình rồi các bạn, bởi vì mình là người được đánh trước, mình là người bây giờ là mình đang speed cao hơn, là mình đánh bên kia gọi là đánh trả đam lại mình. Đấy, trả đam lại mình này các bạn. Đó, phản công lại. Đấy, và bây giờ lại đến lượt mình. Thì tại vì là mình speed cao hơn, đó là lượt này lượt chủ động. Nhưng nếu mình đổi sang là chú rồng này thì chú rồng này speed thấp hơn bên kia, mà chúng ta đánh cái lượt chủ động này, thành ra là khi mình đánh xong bên kia đánh lại mình thì bắt đầu reset lại cái điểm speed thì bên kia thấy cao hơn bên mình đấy, nên bên kia sẽ đánh thêm một lần nữa, thành ra bên kia sẽ đánh mình 2 lần. Đấy, mình sẽ giải sử cho bạn xem nha. Rồi, một lần nè, đấy, 2 lần nè. Rồi, và bây giờ là lượt mình phản công lại và sau đó reset lại xem ai speed cao hơn. Mình speed cao hơn nên mình được đánh thêm một lần nữa. Đấy, đơn giản là như vậy các bạn nhé. Ok, và khi đấy thì chúng ta đã biết được cái nguyên lý hoạt động của cái này rồi, nên mình sẽ có một số những cái trường hợp để mà các bạn có thể là vận dụng cái nguyên lý này vào trong việc là mình làm sao đấy mình tối ưu việc mình được đánh 2 lần. Mình chọn chú rồng hợp lý để mà chú rồng của mình gọi ra đỡ đam để cho chú rồng mà mạnh đánh 2 lần. Nó vẫn lời hơn là chú rồng yếu đánh 2 lần, phải không các bạn? Và khi mà đấy thì có những cái trường hợp mà các bạn chọn rồng ra, bên đối thủ sẽ đánh 2 lần và rồng của các bạn vô tình lại là người thế mạng, hoặc là lại là người nguyên nhân gián tiếp trực tiếp gây ra cái sai lầm tuổi trẻ. Đấy, thì mình sẽ gọi là giả sử mình ví dụ như thế này nè các bạn. Ok, bây giờ thì chúng ta vào trong đánh thì đối thủ cao sẽ mình, đối thủ đánh trước. Đó là điều đơn nhiên, dễ hiểu. Cái điều này thì gọi là ai cũng biết. Và mình đang gọi là bị chú rồng bên kia đánh trước nên mình đang là bị động. Đấy, bị động thì bây giờ mình phải làm gì? Mình phải đánh lại chú rồng bên kia để gọi là mình phản công lại, phải không các bạn? Đấy, và mình muốn hết bị động thì mình phải cao speed hơn chú rồng bên kia. Đấy, ví dụ như là bây giờ mình cho một chú rồng có speed thấp hơn đi, mình vẫn gọi là phản công lại rồi, mình vẫn bị động thôi, bởi vì bên kia vẫn speed cao hơn mình đâu có lực được cái thế gọi là chủ động bên kia đâu. Mình muốn lực được thì mình phải cao speed hơn chú rồng bên kia. Đấy, mình muốn lực ra, lực thì mình sẽ có chú rồng chú
chú hề giáo sư tiến sĩ chú hề cao xếp bên bên kia, mình đánh xong chú rồng bên kia. Đấy, và mình đánh xong là mình lật lại từ bị động sang là chủ động liền. Còn bên kia thì đang chủ động lại thành bị động, nên mình được đánh tiếp một lần nữa. Đó, mình sẽ đánh cho rồng bên kia. Đấy, và cái trường hợp mà nhiều bạn chúng ta gọi là hay mắc phải là cái trường hợp nó sẽ như thế này các bạn. Đấy, ví dụ như là chu rồng của mình đi, thì nói chung là chúng ta đang speed cao hơn thì cũng không nói gì với các bạn. Đấy, đánh nè, đó, bên kia đánh mình, và mình đánh bên kia. Đó, rồi bên kia đánh mình. Và tiếp tục là bây giờ mình sẽ gọi là đánh bên kia, và bên kia phản công lại với các bạn. Mình đánh bên kia này, hãy, rồi bên kia phản công lại, là lượt chủ động vẫn là lượt của mình nha các bạn. Rồi, nhưng khi mà mình chọn chú rồng mới ra nha các bạn, mà các bạn chọn chú rồng có speed thấp hơn chú rồng bên kia, thì chuyện gì sẽ xảy ra các bạn? Thì khi mà hai chú rồng ta gặp mặt nhau, speed của mình thấp hơn, nên từ lúc này cái lượt gọi là của mình đang chủ động chuyển thành bị động, và bên kia đang gọi là bị động chuyển sang là chủ động, nên bên kia sẽ đánh mình. Đó, và đây là sai lầm này các bạn. Đó, mình cho rồng này ra và chú rồng mình bị bay màu. Đấy, các bạn thấy không? Nếu như mình cho chú rồng chúa hề ra thì chú rồng này đã không sao rồi, mà tự nhiên không, mình cho rồng này ra làm cho việc là chú rồng của mình bị bay màu. Nhưng đổi lại là gì? Đổi lại là mình có được cái lượt chủ động, là thành ra bây giờ là mình đang gọi là bị động, mình phải phản công lại nè. Đấy, phản công lại, rồi sẽ biết mình cao hơn, mình chủ động nên mình được đánh 2 lần. Đấy, nhưng mà cái điều này nó sẽ gọi là không tốt trong cái hoàn cảnh chính là khi mà cả hai chu rồng của các bạn còn thấp máu, mà các bạn cho chu rồng gọi là speed thấp ra trước, rồi lỡ như chu rồng bên đây xài siêu hấp huyết, xài skill đánh lan, xài một cái skill đó mà nó gọi là Assassin, thì chẳng phải là chúng ta tự nhiên rước họa vào trong cái trận đấu phải không các bạn? Nên là phải cân nhắc tùy thuộc vào đối thủ, có khả năng là ra những cái skill hiểm hóc như là đánh lan, như là hồi máu lên, như là Assassin, như là một cái gì đấy mà nó ảnh hưởng đến chu rồng tiếp theo. Thì chẳng thà mình cho chu rồng của mình speed cao hơn, mình ra mình đánh mãi đối thủ luôn đi. Tự nhiên cho chu rồng speed thấp hơn chi để chu rồng bên kia có cơ hội xài cái skill đấy, làm mình bị thua cái ván đấu đấy, phải không các bạn? Đó là cái trường hợp mà hay diễn ra sai lầm tuổi trẻ trong cái thời buổi mới nha các bạn. Nên là các bạn có thể phòng tránh nhờ vào việc là chúng ta nắm bắt được tên. Và một cái mẹo dành cho các bạn là các bạn đang không biết là mình đang là tên chủ động hay là tên bị động, thì khi mà các bạn nhìn vào mình của đối thủ nha các bạn, thì mình xem thử là cái speed của mình. Đấy, speed của mình là kiểu đang như thế này. Đó là đang cao hơn nha các bạn. Cao hơn thì phần lớn chúng ta sẽ nghiêng về là chủ động. Và mình muốn biết là mình đã lấy được cái tên chủ động của mình chưa, thì mình đánh đối thủ và đối thủ gọi là đánh lại mình, thì coi như là mình đã lấy được tên chủ động rồi. Còn nếu mình đánh đối thủ mà mình được đánh tiếp thì bây giờ mình mới lấy tên chủ động. Nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Mình đánh đối thủ nè, đấy, đối thủ đánh lại mình, rồi có nghĩa là mình đang có tên chủ động các bạn. Tương tự như vậy, nếu như mình thấp speed hơn đối thủ, mình đánh đối thủ mà gọi là đối thủ đánh lại mình, mà mình được đánh lại đối thủ tiếp, thì gọi là chúng ta đã lấy lại được kiểu như chúng ta đã là cái tên bị động rồi, nên không sợ đối thủ sẽ gọi là đánh mình 2 lần. Vì bây giờ mình đã gọi là được kiểu mà đánh ngang kèo đối thủ rồi. Còn nếu mình đánh với đối thủ mà đối thủ đánh mình một phát rồi đánh mình thêm phát nữa, thì bây giờ là mình mới có gọi là cái sự bị động, thì lúc này mình mới không lo đối thủ gọi đánh mình 2 lần nha các bạn. Đấy là cái cách để mà chúng ta biết được chúng ta đang ở cái tên nào, phải dựa vào là mình có được đánh tiếp hay là đối thủ có được đánh tiếp không, để mình biết là hiện tại mình đang có tên gọi chủ động không, hay là hiện tại mình đang ở tên bị động hay sao. Đó nha các bạn. Ok, thì rất là cảm ơn gọi là chu rồng chúa hề giáo sư tiến sĩ mang lại tiếng cười cho mọi người đã có một cái buổi rồi giao lưu để mà các bạn hiểu thêm về cái cơ chế này. Và bây giờ mình sẽ áp dụng cái cơ chế này vào, và nếu như mà giả sử mình muốn gọi là những chu rồng của mình kiểu như là mình được đánh trước đi, thì mình sẽ cho chu rồng có speed cao ra để đằng trước để mình được đánh trước, vậy thôi. Đó, mình đánh trước nè. Ok, và mình ra đánh trước. Và khi mà mình đánh trước rồi thì mình sẽ lưu ý điều gì? Có lẽ nào chính là nó. Thì nếu như bây giờ mà các bạn lo lắng rằng chu rồng chúa hề đã ra đánh trước rồi, thì lỡ chu rồng của các bạn khi mà chúng ta ra sẽ bị đánh 2 lần rồi bay màu thì sao? Thì chúng ta chỉ cho những chu rồng này ra khi mà chu rồng chúa hề của chúng ta đã gọi là bị sách đau các bạn ạ. Thì lúc đó mình cho chu rồng của mình ra thì chỉ bị bên kia đánh một phát. Còn nếu như mà mình muốn cho chu rồng này mà kiểu mà ra đánh luôn á, mà trong khi chu rồng của chúng ta chúa hề vẫn còn ở đây,
thì chú rồng bên kia sẽ gọi là đánh mình 2 phát, chỉ đơn giản như vậy thôi. Còn nếu như chú rồng bay màu rồi, chúng ta cho chú rồng của mình ra thì chỉ bị bên kia đánh 1 phát là mình có thể đánh với bên kia bình thường. Đó là cách mà các bạn chúng ta canh, bởi vì cái speed ở đây nó đã ảnh hưởng đến gọi là cuộc trận đấu của mình rồi. Thì bên nào có speed cao hơn thì bên đấy chúng ta giành được điểm trước. Trường hợp mà tất cả rồng bên mình đều cao speed hơn bên kia thì mình cứ đánh thoải mái, đâu có sợ bên kia đánh mình 2 lần đâu. Còn nếu mình có chú rồng cao, chú rồng thấp thì mình phải phối hợp làm sao mà chú rồng thấp thì dùng để gọi là đỡ đam, để mà chú rồng cao chúng ta được đánh 2 lần. Đấy, hoặc là như nào đấy chúng ta gọi là vận dụng nó một cách hợp lý để chúng ta có thể là tùy cơ ứng biến nha các bạn. Rồi, ở đây thì nói chung là chúng ta kiểu mà rồng mình mạnh mà, mình cũng không có cần gọi là suy nghĩ nhiều, mình cứ cho chú rồng chú hề người ta ra rồi thấy gọi là ôi rồi ôi không ngại va đấy, và vào chúng ta gọi là đánh thôi. Đó, đơn giản như vậy các bạn. Ok, và đến chú rồng này. Rồi, và mình hiểu được một điều là chú rồng này đang có cái lượng speed là cao hơn chú rồng bên kia. Và đây là một cái cách mà để các bạn xem thử là chú rồng nào speed cao nhất, chú rồng nào speed cao hơn chú rồng nào. Thì chúng ta hãy nhìn ở cái điểm speed ở đây. Các bạn có thể thấy là ở ngay cái chỗ là có dấu chân đấy các bạn ạ. Chúng ta có cái gọi là mũi tên màu xanh xanh lên đấy các bạn. Thì ở đây màu xanh có nghĩa là speed cao, và màu xanh 3 vạch là speed cao nhất, 2 vạch là cao nhì, và 1 vạch là cao ở vị trí thứ 3. Có nghĩa là trong đây có từ vị trí từ 1 tới 6, phải không các bạn? Đấy, và cái mũi tên mà có màu đỏ có nghĩa là speed ở cái việc là thấp đấy các bạn, nằm trong việc là 3 chu rồng thấp nhất. Thì ở đây một cái mũi tên màu đỏ tượng trưng cho việc là chúng ta đứng ở vị trí thứ 4, 2 cái mũi tên màu đỏ vị trí thứ 5, và 3 mũi tên màu đỏ là speed thấp nhất ván đấu. Đây, và đây là chu rồng có 3 mũi tên màu đỏ thấp nhất ván đấu ở đây. Thì kiểu gì mình đi ra mình đánh tên này là chú rồng bên kia đánh mình 2 lần rồi. Tại vì chú rồng bên kia gọi là đánh mình 1 lần xong rồi reset lại, bên kia cao speed hơn, đánh thêm lần nữa. Đấy, và nếu như mình cho chú rồng này vào thì thế nào các bạn? Mình phản công lại bên kia, rồi sau đó xem speed chú rồng cao hơn thì chú rồng kia vẫn cao hơn, nên chú rồng bên kia đánh lại mình, đơn giản vậy thôi. Còn nếu như mình cho rồng chúa hề thì sau khi mình đánh xong xem speed chú rồng là cao hơn thì chú này cao hơn nên mình được đánh 2 lần. Đấy là lý do mình đánh 2 lần đấy các bạn nhé. Đấy, mà các bạn đã gọi là có thể dựa vào cái gọi là mẹo ở ngoài và mẹo ở bên trong để chúng ta có thể là dễ dàng mà biết được rằng chú rồng chúng ta có xếp hạng speed như thế nào, phải không các bạn? Mình thử tìm đối thủ nào đó mạnh mạnh xem sao. Nhiều khi á, là các bạn đánh nhiều các bạn sẽ quen với cái điểm speed của một số chu rồng để các bạn biết là chu rồng nào cao speed hơn, để mà các bạn có thể là nhìn ở ngoài là các bạn có thể là biết được rồi. Chúng ta không cần là phải vào trong box để tra để các bạn làm cái việc đấy thì nó cũng hơi mệt. Thì không sao, kiểu mà để chúng ta có thêm kinh nghiệm thôi các bạn á. Rồi, giả sử như là mình gặp chu rồng này và ở đây mình thấy là mình có 3 vạch màu xanh là mình cao nhất rồi, nên là có gặp chu rồng nào bên kia thì mình cũng là người được đánh trước thôi. Đấy, tại vì mình cao nhất mà. Còn chu rồng của mình, chu rồng gọi là thợ săn, 3 vạch màu đỏ thấp nhất. Ở bên đây 2 vạch màu đỏ là thấp nhì. Vậy là 2 chu rồng này là thấp hơn 3 chu rồng bên kia rồi. Ok, nên là chúng ta cứ cho ra là bị đánh thôi. Đấy, nên là mình sẽ gọi là cho ra ở cái thời điểm phù hợp các bạn ạ. Đấy, ví dụ như là thời điểm đây mình sẽ gọi là hồi máu lên một phát, đánh 3 chu rồng bên kia thấp máu đi. Đó, rồi ví dụ như là thời điểm này khi mà chu rồng này chúng ta gọi là được ra, mình thì không có gì nhiều ngoài việc là mình dựng khiên lên. Đấy, và mình sẽ đỡ được 2 đòn, 1 rồi 2, rồi bây giờ mình có thể đánh bình thường bên kia. Đấy, bây giờ mình đánh bình thường nè. Đó, hai anh em va nhau phát nè, va một phát bên kia cũng va lại mình. Đó, và mình cũng va lại phát. Đấy, và tiếp tục bên đây mình cũng vậy thôi. Tại vì bây giờ bên kia vẫn speed cao hơn mình thì mình vẫn bị động, mà mình đã chịu cái tên bị động rồi nên mình không có sợ bên kia đánh mình 2 phát nữa. Mình chỉ có gọi là bên kia chỉ có lo sợ mình đánh bên kia 2 phát thôi, chứ mình không có lo sợ nữa, vì mình đã bị đánh 2 phát rồi, là lượt bên kia là lượt chủ động, còn lượt mình là lượt bị động, nên chỉ có mình lực kèo đánh 2 phát chứ bên kia không có lực kèo đánh mình 2 phát nữa nha các bạn. Ok, và đấy, đó, đấy là lúc mà chúng ta có thể là thoải mái tự do ta gọi là đánh mà không cần suy nghĩ, kiểu như là chịu đấm ăn xôi đấy các bạn á. Rồi, và đến gọi là lượt này thì giả sử như là chú rồng mình sẽ tìm chú rồng đó quen quen mà hấp dẫn xíu xíu các bạn ạ.
Đây, mình giả sử như chú rồng pháp sư Kaka mà chúng ta gọi là 5 sao level 70 tu vi tăng tiến đỉnh phong đi. Thì giờ nếu như mình có chú rồng gọi là pháp sư Kaka nha các bạn, mình sẽ gọi là bấm vào xem chú rồng pháp sư bên mình có không. Đấy, 2 nè. Đó. Ok, và mình sẽ vào đây xem, mình bấm vào trong gọi là status để mà xem thử. Pháp sư Kaka cao speed nhất là 891 mà mình là 900 mấy nên mình cũng không cần lo. Mà giả sử mình là một chú rồng Hellric đi thì mình sẽ xem là speed của mình bao nhiêu, thì lúc đó mình biết là pháp sư Kaka đánh trước hay là mình đánh trước. Đây là một cách để các bạn có thể là biết được speed của bên đối thủ nếu như các bạn cũng có chú rồng giống đối thủ. Nhưng mà bình thường thì chúng ta không cần làm như vậy các bạn ạ. Bình thường chúng ta cứ đánh thôi, nếu bên kia đánh trước thì kệ bên kia, còn mình đánh trước thì gọi là chú ý bên mình. Kiểu giống như là bên kia đánh trước á, thì mình sẽ có thể là có cơ hội để mình nhảy ra đánh bên kia 2 phát. Còn mình đánh trước á, thì mình cẩn thận bên kia nhảy ra đánh mình 2 phát, vậy thôi các bạn ạ. Rồi ok, giờ thì chú rồng bên kia khả năng là để chú rồng này là chắc chắn là thấp nhất rồi. Thì cho dù mình có để cho gọi là chú rồng kiếm thợ săn ra thì kiếm thợ săn cũng đánh trước. Và mình sẽ gọi là sau khi kiếm thợ săn hạ gục được chú rồng bên kia thì chúng ta sẽ bị bên kia đánh 2 phát thôi, tại vì là speed mình yếu hơn các bạn ạ. Rồi, trời ơi, nhưng mà có vẻ mình đánh không lại các bạn ạ. Ok, là đây là mình kiểu mình đánh không lại các bạn. Rồi, chú rồng này của mình đó. Rồi, và giả sử như là chú rồng này mà tiếp tục là chú rồng này ra nha, thì chú rồng này sẽ đánh 2 lần. Tại vì chú rồng này vừa là đánh lại cái tên bị động mà vừa đánh cái tên chủ động, là 2 tên các bạn, tên bị động và tên chủ động. Ok, nhưng mà chú rồng này thấp speed hơn mình nên vẫn là đang cái tên bị động không có đổi được. Tại vì speed thấp hơn mà, speed thấp hơn là đâu có đổi được. Khi nào speed cao hơn mới đổi được các bạn ạ. Rồi ok, giờ là đến chú rồng speed cao hơn nè. Đấy, tên phản. Rồi thêm một tên nữa là một cái tên đang reset nha các bạn. Có nghĩa là sẽ xem thử xem mình cho chú rồng nào ra. Nếu mình cho chú rồng có điểm speed thấp hơn chú rồng bên kia thì chú rồng bên kia sẽ được đánh như lúc đầu. Còn nếu như mình cho một chú rồng có speed cao hơn bên kia thì mình sẽ được đánh, vì đó là cái lượt speed cao thuộc về mình, phải không các bạn? Nên là chúng ta cho rồng chúa hề ra chứ cho rồng kia ra làm gì, phải không các bạn? Đấy, mình cho rồng chúa hề ra đánh cho bên kia còn miếng máu đó, phải không các bạn? Rồi sau đó mình cho cái này ra mình đánh cái phát KS, có phải là mình lời không các bạn? Đấy, thì đó cũng là một cái cách để mà chúng ta có thể là tận dụng điều này nha các bạn. Đấy, nhưng mà chú rồng bên kia có vẻ như là không sống sót nổi rồi. Ok, biết vậy lúc đầu xài cái skill kia đi để chú rồng kiếm thợ săn ra người ta KS các bạn nhé. Đấy, qua cái gọi là buổi nói chung là giao lưu với giáo sư tiến sĩ chú rồng chú hề thì chúng ta đã gọi là hiểu thêm về cái cơ chế speed và cái cách để mà mình cho rồng của mình đánh 2 lần, và mình cũng phòng tránh chú rồng bên kia đánh 2 lần bằng cách chuẩn bị tinh thần, hoặc là bằng cách là chúng ta chọn cái nước đi tối ưu. Cũng đồng ý cho bên kia đánh mình 2 phát, nhưng mà phải là cái lúc nào đấy mà mình tính toán rằng mình sẽ có thể đỡ được, ở cái trường hợp là cho những rồng khác ra đánh và chiến thắng cuối cùng thuộc về mình. Có thể là hy sinh những chú rồng có speed thấp để mà chú rồng đó chịu bị đánh 2 phát, nhưng mà đổi lại mình lại được đánh 2 phát ở những chú rồng mạnh hơn. Thì đó cũng là một cách để mà mình tối ưu cái sức mạnh trong đội hình của mình, phải không các bạn? Đấy, rồi ok. Và như vậy thì chúng ta bắt đầu là vào trong quest để mà xem trong quest có cái sự thay đổi gì không. Thì nói chung là nếu như các bạn đánh trong quest thì cứ thoải mái thôi các bạn, vì trong quest đa phần là những chú rồng mà chúng ta kiểu như là đấy các bạn, bình dân thôi. Kiểu trong đây là quest cày thì chúng ta cứ cho rồng mà mình muốn cày vào đây mình đánh thôi. Mình nghĩ là đợt này thì chú rồng cuồng bạo mà cày xong là khả năng là cũng sẽ lên trên run, nói chung là cũng full run đấy các bạn. Kim cương 3, ui rồi. Nhưng mà mình để xem lại điểm speed của rồng này nha. Dạo này mình không có gọi là xem lại điểm speed nên mình chưa biết là đã sắp lên chưa, cũng có thể là sắp rồi. Đấy, và đặc biệt là dòng Rambe speed cao nha các bạn. Đấy, Rambe này. Đó, rồi, và chúng ta xem thử nha. Đấy, trời ơi, chú rồng này speed 1000 luôn các bạn á. 1000 luôn. Queo, speed cao hơn cả mấy chú rồng spy mà mình gọi là có nhìn qua nữa các bạn á. 1000 điểm speed, trời ơi, dữ thiệt. Đây là chú rồng mà mình nghĩ là chắc là speed cao thứ nhì rồi. Mình chưa gặp chú rồng nào mà trên 1000 ngoại trừ chú rồng gọi tí xếp vàng các bạn á.
Đấy, ta 84, mỗi lượt đánh thì lên tới tận 9 điểm. Nên đánh xong mấy cái lượt kia là thôi rồi đấy, lên rank là ào ào luôn các bạn ạ. Ui dồi ôi, đánh trong đó là chỉ có mà lên rank thôi, cái quest vẫn còn nha. Chắc đánh xong rồi cho gọi là chu rồng kia sang cày. Trời ơi, quest nhiều quá trời luôn. Ôi ôi, quét nhiều quá trời luôn các bạn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 cái quét hiện tại đang còn đánh được nè. Rồi bên đây nữa nè, 9. 9, ok, 9 cái quét nha các bạn. Ôi ôi. Rồi bên đây đánh tranh thủ đánh cái quét bên đây thấy thời gian thấy không còn nhiều các bạn ạ. 9 cái quét mà mỗi cái quét tăng giả sử là có khoảng tầm 6 cái quét nó tăng x3 đi, thì 6 nhân với 9 là chúng ta cũng đã được là 54 điểm rồi các bạn ạ. Mỗi lần mà chúng ta đánh như vậy á, ghê vậy, căng vậy. Trời ơi, rồi thêm gọi là 3 quét kia cho là quét thường đi thì cũng được thêm là 9 điểm nữa, là khoảng tầm 63 điểm các bạn ạ. Ôi, quá ghê gớm. Rồi chắc là mình thêm một cái tên đánh nữa là mình sẽ lên rank cho chú rồng này. Thì mình sẽ để video khác đi chứ mà lên rank quá nhanh các bạn ạ. Mà sao cái quest này sắp hết chưa nhỉ? Ồ, cũng gọi là sắp hết rồi á. Ôi, đánh quá sướng đi các bạn, lên rank quá nhanh đi. Đấy. Và giờ thì chúng ta sẽ đến với lại không biết language mình đánh không. Language mình thấy mình để đây, bữa giờ chưa tới gọi là nhiệm vụ language luôn các bạn á. Thì trong language các bạn cũng chú ý một số gọi là đặc điểm thôi các bạn ạ. Đó là những chú rồng ở trong language chúng ta Speed sẽ không có hiện đúng như mô tả các bạn ạ. Cái mô tả ở đây á, là cái mô tả về cái điểm Speed màu gọi là ở trên đây. Vì các bạn thấy là đáng lẽ mình là 2 vạch màu đỏ là mình phải là chú rồng có Speed thấp nhất thứ hai phải không các bạn? Lại gành thấp nhất đi. Đấy, còn chú rồng 3 vạch này là thấp nhất. Mà tại sao mình lại đến trước trong khi chú rồng này Speed chỉ là một vạch đỏ thôi? Thì đó là lý do bị gọi là bóp ở việc là trong đây nha các bạn. Bóp cái cấp độ những chú rồng trong đây cao nhất chỉ được hiển thị là cấp độ 40. Còn mình thì đang gọi là cấp độ rất là cao đây các bạn. Speed mình là 864. Nhưng mà cái cây mà nó hiển thị ở đây nó vẫn hiển thị là cái Speed thật của chú rồng này lúc mà chú rồng này level 70 chưa bị bóp đấy các bạn. Thành ra là hiển thị nó sẽ không có đúng, mà chúng ta phải canh vào cái Speed sau khi chú rồng bị bóp thì nó mới là đúng nha các bạn. Đấy, ở đây thì không biết là có xem được không. Đây, xem được này các bạn. Đó, thì phải xem như thế này. Nhưng mà nếu như các bạn có những chú rồng mạnh mẽ ở trong gọi là language rồi thì chúng ta gọi là cứ đánh thôi các bạn. Speed gì trong khi những chú rồng ở bên kia bị giới hạn ở level 40. Mình chỉ cần cho những chú rồng sức mạnh gọi là tuyệt đối mình vào mình đánh thôi. Đó. Ui, đấy, và như vậy là mình sẽ giành chiến thắng nha các bạn. Ok, nhưng mà nếu như những bạn nào mà đánh ở trong language còn yếu thì chúng ta cũng nên chú ý những cái Speed ở đây để mà chúng ta có nước đi đúng đắn nha. Vì mỗi lượt Speed mà lúc mà làm nhiệm vụ rất quan trọng nha các bạn. Đôi khi là cũng thắng bại tại một cái lượt đánh để chúng ta đủ cái việc là đi qua màn mới để lấy thêm số điểm nhiều hơn, trong khi là phải chờ cả 6 tiếng mà để lấy cái điểm đấy, mà cũng để đánh một điểm rồi cũng rồi đánh 3 cái điểm làm mới ở đằng sau thì nó lỗ quá trời lỗ luôn các bạn. Đấy, nên là chúng ta sẽ quan trọng Speed ở cái vấn đề mà nếu như chú rồng của chúng ta đánh chỉ ngang ngang ở bên kia nha. Cái gì, chú rồng lết gót trưởng phát sắp bay màu luôn chú rồng của mình trong đây luôn ạ. Còn 20k máu, 20k máu thì thôi chúng ta sử dụng skill đặc biệt của chưa được các bạn. Đây mình sẽ xài chú rồng này đi. Đẩy cao thở săn. Đấy, trưởng một phát. Trời, huyết lên kìa. Rồi này nhá. Đây thì bắt đầu là cho bên kia biết thế nào là mùi vị các bạn ạ. Đấy, đấy 167k, máu mình phải thấp hơn nữa, thấp hơn nhiều các bạn ạ thì mới gọi là ok được. Rồi, và tặng cho gọi là chú hề một pha gọi là kết hợp với chú rồng của chúng ta các bạn ạ. Để hai chú rồng kết hợp lại. Chú rồng thợ săn thì thôi chúng ta gọi là ngồi nhìn, có gì vô kẻ điểm trong quest cũng được. Đấy, kết hợp này các bạn. Đầu tiên là một đòn đánh lan giật, một chú rồng đã ra đi. Và tiếp theo chính là chú rồng chú hề lại thêm một đòn đánh lan giật nữa. Và thêm một chú rồng gọi là Arcana Hermit nữa. Thì phải nói là trong rank Arcana kiểu là trong language ở đây thì phải gọi là chấp tay các bạn ạ. Đấy, phải bó tay thôi. Đó, mình lên gọi là lấy 6 điểm này các bạn.
Đó, cho thêm chu rồng rồi là Hermit nữa mà không biết có xài đến không, nhưng mà gọi là cũng có khả năng là chắc không cần đó. Ok, nếu mà cần dùng đến thì mấy chú rồng bên kia phải nói là cũng tay to đấy. Bình thường thì xài gọi là tới chú hề là đi rồi, mà chú hề 6% bơ sát phạt luôn. Chú rồng này bao nhiêu? 3% hồi sinh thì triple kill đấy, đơn giản luôn các bạn ạ. Ok, wow, trời ơi, từ nay chú rồng gọi là chúa hề chúng ta đã gọi là có thêm danh hiệu mới, chính là giáo sư tiến sĩ, chuyên gia gọi là hướng dẫn các bạn ạ. Quá là ghê gớm đấy. Và chú rồng thiên sứ, ôi xém nữa là triple kill rồi, thiếu một xíu đam kìa. Rồi, nhưng mà chú rồng gọi là thần rừng không kém cạnh nha, ai nói chứ thần rừng cũng mạnh đấy. Đó, chỉ là nếu như ưu tiên thì ưu tiên chú rồng chúa hề đầu tiên thôi, chứ còn gọi là chu rồng gọi là của chúng ta thần rừng thì do là không phải hệ hoa đầu tiên nên có phần thiệt thòi hơn chút xíu các bạn ạ. Đấy, thiên sứ. Ok, dang rộng đôi cánh và hai chú rồng ở sau đã bay màu đấy. Bây giờ là công việc của chú rồng chúa hề. Hốt thôi, một phát đánh gọi là lên tới 210 mấy k các bạn ạ. Hồi máu lên khủng khủng, chưa chạm được, vẫn còn thiếu chút xíu các bạn ạ. Và chút xíu này thì chú rồng thần rừng bù vào, và đấy là một đòn gọi là bù, quá là bù luôn, 213 luôn, trời ơi giống nhau vậy. Ok nha các bạn. Rồi, và mình hy vọng là qua video này các bạn đã tìm hiểu thêm về cơ chế speed nè. Speed của những chú rồng thì nó mặc định gọi là bẩm sinh cho những chú rồng như vậy rồi, chưa có gọi là cách để mà tăng, mà không biết tới lúc mà có bơ để mà gắn vào tăng lên. Giả sử như vậy thì chúng ta có gọi là nên chọn không, đó vẫn là một cái câu hỏi các bạn nhé. Và hiện tại thì mình sẽ gọi là phụ thuộc vào speed của mỗi chú rồng để mà chúng ta có thể là xây dựng cái chiến thuật và có những cái sự lưu ý, như là cho rồng đánh 2 lần để mà tối ưu khi mà chúng ta gọi là gặp những kèo khó khăn, hoặc là chúng ta gọi là hạn chế cho những chú rồng yếu của mình bị đánh 2 phát là bay màu luôn, nếu như chúng ta đang muốn làm gì với chú rồng đó, phải không các bạn? Và những trường hợp là hiểm nghèo khác, chỉ có trường hợp là hai chú rồng có speed giống nhau thì khi mà chú rồng mình gọi là có lượt chủ động đánh với chú rồng bên kia, thì sau khi chú rồng kia phản công lại, bắt đầu là reset xem là bên nào cao hơn. Hai bên cao bằng nhau thì random chọn tiếp tục là mình hoặc là chọn đối thủ. Đấy, nên là nếu như đối thủ gọi mình có lượt chủ động thì khả năng là mình chỉ sợ đối thủ đánh 2 lần thôi. Mà đối thủ đánh 2 lần rồi thì đối thủ phải sợ mình, vì nếu mình có lại được cái lượt chủ động mình cũng sẽ đánh 2 lần. Đấy, ok, và video của chúng ta đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye. Chia sẻ cho thầy luôn. Các em chia sẻ cho thầy đi.